rạng sáng ngày 1 tháng 4 năm 1219 theo giờ Việt Nam, tức tối ngày 31 tháng 3 theo giờ địa phương, nghệ sĩ Anh Vũ đột ngột qua đời ở tuổi 47 khi đang có chuyến lưu diễn tại California, Hoa Kỳ. Theo như gia đình anh cho biết, nguyên nhân là do nam nghệ sĩ thức khuya dẫn đến đột quỵ. Tuy nhiên, nguyên nhân chính xác vẫn đang được cảnh sát điều tra và chưa được công bố. Ngày 12 tháng 4, nghệ sĩ Anh Vũ đã được đưa từ chùa Ấn Quang về an táng tại nghĩa trang Phúc An Viên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Anh Vũ sinh năm 1972. Anh từng là phó giám đốc sân khấu kịch Kim Châu, một trong những sân khấu cũ do bà bầu Hồng Vân quản lý. Anh là con thứ năm, sinh ra và lớn lên trong một gia đình nghèo có 7 anh chị em. Cha là công nhân, mẹ bán trái cây. Ngày bé, do điều kiện kinh tế của gia đình khó khăn, anh Vũ sớm bươn chải kiếm tiền phụ giúp sinh hoạt gia đình. 19 tuổi đi phụ bán cà phê, 20 tuổi uống tóc, phụ hồ, sơn cửa. Năm 20 tuổi, anh Vũ kết hôn. Cuộc hôn nhân đổ vỡ nhanh chóng. Năm 2000, anh Vũ mắc bệnh ung thư đại tràng và bị điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Khi phát hiện ra, bệnh đã bắt đầu di căn Tới gốc gan. Anh được điều trị thành công trong 5 năm và chia sẻ rằng một người con gái u não và con hạt giấy cô ấy tặng đã giúp anh vượt qua bệnh rất nhiều về mặt tinh thần. Trong chuyến lưu diễn ở Mỹ, người bạn ở chung với anh Vũ tại California cho biết, khi đi diễn về anh Vũ còn ngồi nói chuyện bình thường. Xong sau đó anh đi ngủ thì không nghe tiếng ngáy như mọi lần. Người này gọi lại gần xem thì thấy anh đã tắt thở. Hôm nay là ngày 22 tháng 4, là ngày cúng thất của nghệ sĩ Anh Vũ. Mời các bạn cùng nghe những tuyệt phẩm sáng tác thật xúc động, dành riêng để tiễn anh, do kỹ sư Dương Trung Hiếu và Mr. Cao Quốc Dũng viết lời, âm nhạc và phối khí Nguyễn Phát Huy, được anh Phạm Quốc Lâm và Mr. Cao thể hiện để cùng thương nhớ về một đời nghệ sĩ luôn mang lại niềm vui và tiếng cười cho khán giả của anh. Thương người nghệ sĩ như kiếp mơm ta, mang tiếng cười vui đến cho mọi người. Hỏi được mấy ai lệ rơi khi an phận bên dưới mộ sâu. Thương người nghệ sĩ vận bạc lắm ai ơi, cống hiến đời cho sân khấu vui từng ngày. Anh đi đời vắng tiếng cười, nỗi xót xa thương một kiếp người. Ngày ra đi lặng lẽ nơi xứ người, không lời từ biệt, không oan trách chi ai. Mẹ cha đồng nghiệp ngóng tin anh, thắp nén hương mong manh yên giấc. Mong trở về năm lại nơi cố hương, có cha có mẹ trọn đời yêu thương. Dưới mái chùa xưa
có bóng thầy. Một nấm mộ huyền ấm tình người, sĩ phận bạc lắm ai ơi, công hiến đời cho sân khấu vui từng ngày. Anh đi đời vắng tiếng cười, nỗi xót xa thương một kiếp người. Ngày ra đi lặng lẽ nơi xứ người, không lời từ biệt, không oan trách chi ai. Mẹ cha đồng nghiệp ngóng tin anh, thắp nén hương mong manh yên giấc. Mong trở về năm lại nơi cô hương, có cha có mẹ trọn tình yêu thương. Dưới mái chùa xưa có bóng thầy, một nấm mồ yên nắm tình. Dưới mái chùa xưa có bóng thầy, một nấm mộ huyền ấm tình. Dưới nấm mộ nơi Phúc An Viên, anh đã về đến chốn bình yên, để những người bạn đã chung tay, để những người yêu mến tiếng cười. Dưới ánh đèn sân khấu lung linh, anh đã làm rộn rã niềm vui, nhưng đã vội bỏ trốn hồng trần, anh để lại ngàn nỗi tiếc thương. Còn gì đâu hỡi anh, còn gì đâu những vần thơ hay, đã không còn đây, đã không còn liễu lo vui say, để mang vạn tiếng cười. Anh đã về vời giấc thiên thu, thương kiếp đời nghệ sĩ ương tơ. Nơi mái chùa ân quang còn mãi, vang lên tiếng cười đi vào lòng người. Đèn sân khấu lung linh, anh đã làm rộn rã niềm vui, nhưng đã vội bỏ trốn hồng trần, anh để lại ngàn nỗi tiếc thương. Còn
gì đâu hỡi anh, còn gì đâu những vần thơ hay, đã không còn đây, đã không còn liễu lo vui say để mang vạn tiếng cười. Anh đã về với giấc thiên thu, thương kiếp đời nghệ sĩ ươm tơ, nơi mây chùa ân quang còn mãi vang lên tiếng cười đi vào lòng người, nơi mây chùa ân quang còn mãi vang lên tiếng cười đi vào lòng. Chung tay để những người yêu mến tiếng cười dưới ánh đèn sân khấu lung linh, anh đã làm rộn rã niềm vui nhưng đã vội bỏ trốn hồng trần, anh để lại ngàn nỗi tiếc thương. Còn gì đâu hỡi anh, còn gì đâu những vần thơ hay, đã không còn đây, đã không còn liễu lo vui say để mang vạn tiếng cười. Anh đã về với giấc thiên thu, thương kiếp đời nghệ sĩ vương tơ, nơi mái chùa ân quang còn mãi vang lên tiếng cười đi vào lòng người. Sân khấu lung linh, anh đã làm rộn rã niềm vui nhưng đã vội bỏ trốn hồng trần, anh để lại ngàn nỗi tiếc thương. Còn gì đâu hỡi anh, còn gì đâu những vần thơ hay, đã không còn đây, đã không còn liễu lo vui say để mang vạn tiếng cười. Anh đã về với giấc thiên thu, thương kiếp đời nghệ sĩ vương tơ, nơi mái chùa ân quang còn mãi vang lên tiếng cười đi vào lòng người, nơi mái chùa ân quang còn mãi vang lên tiếng cười đi vào lòng.
Không
còn chất chi ai. Mẹ anh động nghiệm ngóng trong anh, thắp nén hương mong anh yên giấc lành, mong trở về năm xưa.